Rồi vớt. Rồi để coi những tiếp nha. Đó. Wow. Đó. Cái bỏ trước cái bỏ sau mà vớt ra thì đầy đủ cái. Đó. Cháo chín rồi nè cả nhà. Tất cả các nguyên liệu đã được sắp xếp lên trên cái tủ rồi nè, rất là ngay ngắn. Đó. Từ gan, lá mía. Xin chào cả nhà, Gia Phú, Gia Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Thì có một thời gian thì thấy là có rất là nhiều anh chị cô chú ở bên nước ngoài có hỏi tụi mình là có những cái quán cháo lòng nào để gửi đến cho cả nhà hay không. Thì lúc mình thì cũng không có quay cháo lòng nhiều và cũng không có đi ăn món cháo lòng nhiều. Thì ngày hôm nay chúng ta sẽ đi ăn cháo lòng miền Tây. Đây, cháo lòng miền Tây không bột ngọt. Và ở địa chỉ là 125 đường Lê Văn Lương, phường Tân Kiển, quận 7. Mình đi Trần Xuân Soạn, mình quẹo vô gần với lại cái bún đậu mắm tôm Thanh Long hôm bữa mà mình mới vừa quay. Rồi, nhưng mà trước khi xem thì chắc là chúng ta sẽ lui lại thời gian khoảng 4 giờ sáng để xem cái quá trình chuẩn bị những cái lòng này như thế nào và cháo lòng miền Tây thì nó nấu ra sao nha cả nhà. Rồi, hãy ủng hộ kênh bằng cách like, share cũng như là nút subscribe. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Rồi cả nhà ơi, thì bây giờ là 5 giờ sáng. Chị Nguyên đang làm những cái công đoạn sơ chế ban đầu của lòng heo này nọ. Chị hơi ngại lên sóng, cả nhà thông cảm nha. Cái này là cái gì vậy chị Nguyên? Cái này là cuốn họng heo nha. Ồ, cuốn họng. Nhìn không biết. Chị đang làm đây là làm mình cắt bỏ cái gì vậy chị? Cái bầy nhầy cái nó hoài với mỡ luôn nè. Dạ. Cái dơ ngoài đó. Máu bỏ nó là tanh của nó đó. Dạ. Mỗi cái này là chắc phải rửa nhiều nước. Đúng rồi, mình phải rửa nhiều nước nha. Cuốn họng. Cuốn họng này chị chỉ cắt vậy thôi là đúng được rồi đúng không? Hồi nãy là cắt bỏ những cái kia, còn cái này là nó mình chẻ ra mình lấy cát ở trong này. Trong đó có cát. Đúng rồi, có cát. Chẻ ra có cát. Cái kia là nhì mỡ bề dày đục nó, còn cái này là nó có cát cái bợn thức ăn rồi đó. Dạ. Trong đó. Đó. Rửa một nước sạch bên đó. Chị nói là còn làm thêm mấy công đoạn nữa rồi. Rồi, chị mới đổi một nguyên liệu đó là lưỡi đó cả nhà. Lưỡi thì mình sẽ làm sạch kiểu gì vậy chị? Lưỡi này thì mình chỉ chẻ như vậy thôi. Chẻ rửa thôi. Chẻ rửa thôi. Đấy, còn công đoạn chính mình sẽ làm cho nó ấy đâu. Lưỡi heo thì không có lột cái kia như cái lưỡi bò. Nếu lột cái em này nó chín em mới lột được. Chín mới lột. Đúng rồi, chín mới lột. Đúng rồi, hồi kỳ mình thấy lưỡi bò là chín mới lột rồi. Lưỡi với cuốn họng mà luộc chung hả chị? Lưỡi cuốn họng với bao tử là luộc chung. Luộc một lần nó là mình nước sôi lên mình luộc một lần chung, nhưng là ba cái món này là phần chung. Dạ. Lưỡi cuốn họng bao tử, mỗi cái bộ phận nó sẽ có thời gian chín khác nhau.
kinh. Đó. Đây là bao tử, cắt bỏ phần rìa ngoài, mở luôn hả Mở chị? cái bàn nhầy đó. Ồ. Cái cách bao nhiêu tiếng là chị làm một lần? Bán 24 nhân 24 là bao nhiêu? Thì nói chung là chị coi đồ hết tới đâu là chị làm tới đó. Nói chung là chị làm sạch sẽ hết. Chị sẽ để thùng đá. Chị sẽ để món nào hơn đó. Vậy nói chung là hết là tới hết. Đó thì chỉ luộc thôi. Hết đồ thì chị sẽ luộc. Xào sạch. Mình làm cái gì công đoạn chính mình còn làm lại mà. Dạ. Này chỉ là làm lúc mà sơ chế lúc đó. Dễ sạch sẽ sơ chế để mình luộc thôi. Công đoạn sau mới là quan trọng thôi. Đó. Đó, chị rửa thêm một nước nữa là cả nhà. Là một nước này nữa là được rồi. Nước này nữa mình rửa mình sẽ bỏ vô rổ cho nó ráo. Đợi nước sôi mình sẽ đổ vô đồng. Ồ, cái này là phèo non hả chị? Đúng rồi, Phèo thì mình chỉ rửa thôi hả chị? đúng rồi, phèo chỉ rửa. Rồi, gan. Đâu có lá mía đâu không chị? Có đủ hết. Là trong đây luôn. Không, cái này là gan thôi, nếu công đoạn gan thôi. Chứ mía thì mình rửa từng công đoạn mà em. Thì mình luộc từng món kia ra, từng món luộc kia ra hết đâu. Tại vì mỗi món nó mỗi chín nó khác. Thấy cái lá mía nó cũng giống gan. Mà nó mía chín lại nhanh hơn. Dạ. Nó chín nhanh hơn mình cứ luộc sau. Cắt đôi. Chắc phải cho da mình cái da máu tanh ha. Dạ. Nhanh như vậy đó, một hồi ra máu tanh chút xíu đó mình... Đây rồi, lá mía. Nhìn giống gan. Việc khác nhau rồi. Nó mỏng hơn. Nó không có. Nhìn nó sáng hơn là cái gan. Mía phải rửa. Mía cái màu nó tím. Tim. Tim cũng cắt ra luôn. Bán cả ngày vậy là coi như là mỗi loại là bao nhiêu ký? 40 ký. Nhiều à. Nhiều không? Bà chị nhánh. Tại chị nấu nè. Đúng rồi, 3 chi nhánh. Chị nấu chị qua nó kia chị để. Giờ dịch bệnh bán hết rồi. Chị thấy không còn có máu ẩm của tiên. Đây là thịt này là cái thịt khúc nào chị? Cái này là chúng ta để mình làm lòng đó. Làm như cái này là như mặt dăm vậy đó. Mặt dăm. Mình đi chợ mình kêu mình đi chợ mình mua mặt dăm đi. Rồi mình rửa rồi. Ok, giờ là mình bỏ này là phèo và gan hả chị? Đúng rồi. Đó. Hồi nãy là máy có trục trặc nên mình không có quay được cái lúc đầu.
Là lúc đầu là chị bỏ cái gì chị? Lưỡi, kho tử với cuốn họng. Cái đó phải luộc trước 10 phút. Rồi sau đó chị bỏ tiếp vô luôn. Tại mỗi cái nó có cái thời gian khác nhau. Em thấy nó thơm mùi sả là mình bỏ sả em chọn đúng không chị? Đúng rồi. Mình có thêm gia vị muối gì không? Không thêm. Ok. Đây là gì vậy chị? Má heo. Má heo. Rồi vô luôn. Cái má heo nhìn thấy thịt quá ha. Đúng rồi. Ủa nó có giống với cái má heo nướng người ta bán không chị? Má heo nướng nó xương nhiều hơn. Ủa Bự sao? hơn xương heo, má này thì có thịt. Sao ngộ vậy? Đây là má heo nướng nó sẽ lấy nguyên cái má bự luôn. Dạ. Còn cái này mình chỉ lấy cái má của nó thôi. Không có lấy phần xương kia. Chỉ dính một cái xíu xương. Lấy cái phần thịt. Phần thịt. Đó, vớt cái bọt. Vớt liên tục. Cái này là mình vớt liên tục á. Cứ đổ đồ cho mình vớt liên tục. Dạ. Rồi tới lá mía với tim. Lá mía với tim. Rồi. Còn gì đổ vô nữa không chị? Xong rồi đó. Xong rồi. Này hồi vớt ra mới có mấy chống nồi mới đổ mắt cú thôi với thịt. Bây giờ quá đầy rồi. Dạ, ok luôn. Bao lâu mình để bao lâu chị? Khoảng 10 phút nữa. 10 phút nữa. Vớt rồi. 10 phút nữa bắt đầu vớt. Rồi, vớt. Đó. Wow. Đó. Cái bỏ trước, cái bỏ sau mà vớt ra thì đầy đủ cái. Giờ nó chín ha. Vớt ra thì đầy đủ luôn đó. Vớt ra đầy đủ. Bỏ vô nước để nó khỏi đen á cả nhà. Ồ. Nó đen lòng á. Rồi, giờ là chị ngâm nước lạnh như vậy nè, nó nguội lòng, nó đem lên á, dạ. em đem lên cho lòng nó bị đen lòng á, chứ nó sẽ bị nó không có là nguội hẳn á, dạ. để sẽ bị lòng nó sẽ bị hư, bị thiêu. Giờ là bỏ qua đây, Cho nó nguội thật là nguội luôn, vớt ra luôn. Rồi có phải làm gì nữa không chị? chỉ những cái món như gan phèo là chị không có làm nữa thôi, còn như cuốn họng má rồi chị phải làm hết. Dạ. Nó tè lại hết, lưỡi đồ cuốn họng rồi chị phải cạo sạch sẽ hết. Đây. Giờ là cái này sao phải cắt cái má này ra chị? Rồi mình tè cái đề gọn lại em. Tè gọn 3 cái mỡ với 3 thịt dư nữa đó. Là cái đó bỏ đó. Đúng rồi, bỏ, mình chỉ lấy cái này thôi. Không biết cũng vậy, mình cũng phải tè mấy cái mỡ bỏ hết. Làm sạch lần nữa. Đúng rồi, phải làm sạch. Tại lúc sơ chế như nó khó lấy, giờ chín thì nó dễ hơn, mình phân biệt dễ. Mình tè sạch sẽ hết. Mà ở dư, thịt là thịt thừa gì đâu. Đó, mò tử. Cạo thêm lần nữa. Bỏ hết những cái phần vàng vàng hồi nãy nó bám. Giờ nó chín rồi, dễ lấy. Hồi nãy nó dính sát quá, cạo không có được. Cứ nghĩ là lòng bò cực thôi, lòng heo cũng cực không kém lòng bò. Em phải mò từ mấy cái kẻ, còn cái gì là phải làm cho sạch hết, cạo sạch hết. Là cái lưỡi là lát mình cũng làm trong cái lúc này đúng không? Lột cái da này. Này cái cuốn họng. Cuốn họng. Chị phải cạo sạch sẽ hết. Hết cái mỡ. Ba cái màng của nó em. Cạo sạch sẽ hết. Đúng rồi. Mấy này là có thay phiên như là không hay là ngày nào chị cũng là người làm? Chị làm không? Chị là người làm đó.
Không phải cạo cái đó ha. Đúng rồi. Sạch luôn. Cái lớp đó ăn không được. Nó không có dơ gì mà điều tôi thấy nó được vệ sinh hơn. Dạ. Mình đã làm sạch sẽ rồi. Rồi đây là gạo hả chị? Gạo với gia vị á. Cái gì? Đồ nêm. Với đường thôi không? Đường với bột ngọt. Ồ, cái gạo rang luôn rồi. Gạo rang. Rồi đường với cà no. Dạ. Mình ở đây mình không có sử dụng bột ngọt. Không sử dụng bột ngọt, đó là cái thương hiệu luôn. Rồi nè. Cái đen đen là cái gì? Cái mình rang tại mình rang số nhiều nó bị chết. À dạ. Bây giờ mình đổ vô mình chỉ vớt cái ra. Đất mấy cái đen đen nó nổi lên. Ủa mà cái này miền Tây là này là ở đâu chị? Tiền Giang. Là chị nấu theo kiểu Tiền Giang. Không sử dụng bột ngọt. Đây là không sử dụng bột ngọt. Chỉ sử dụng cà no với đường phèn thôi. Dạ. Quậy tan đường. Rồi cứ vậy rồi đã để cháo nở thôi đó. Dạ. Bao lâu rồi cháo chín chị? Khoảng 20 phút. 20 phút. 2 phút là tắt lửa, là nó đâu là mình sẽ để lâu thì nó mới loãng đúng không chị? Nó nở ra 20 phút nó sẽ nở ra. Dạ. Tại em thấy hồi nở ra nồi đầy á. Dạ. Nó cũng chung là giờ mày cũng cân đo đong đếm rồi, nó vừa đủ là gia vị là gạo là nước là nó đã cân đo đong đếm rồi. Chiên dồi. Cái này nhà làm luôn hả chị? Nói chung là cũng gia đình trong gia đình làm chia ra bán. Dạ. Rồi, tất cả những cái nguyên liệu mà lúc sáng chúng ta thấy nè cả nhà. Bây giờ là bé đang phải đợi bé này ra xếp. Thì có bé này biết xếp đẹp thôi. Đây là gan, lá mía, xong tới cuốn họng, tới bao tử, tim, lưỡi, cái gì? Cái họng miệng gì đó. Nhiều thứ quá. Nóc họng. Nóc họng ở bên kia. Cái lưỡi là nóc họng. Đó. Cháo chín rồi nè cả nhà. Bây giờ là sáng rồi, chúng ta quay trở lại là bây giờ là 10 giờ sáng rồi. Nồi cháo châm huyết vô. Em múc một muỗng lên. Huyết với lại cái này là cái gì em? Dạ, cái này là mâm xôi. Hả? Mâm xôi á. Mâm xôi. Mới nghe. Rồi chị chiên chín luôn rồi nha. Thì nó hơi cháy đen một số chỗ thôi. Chị chiên có vẻ là nó thiên về giòn hơn đó. Đó. Hồi nãy không có quay cảnh chị vớt ra kẹp. Ok, bây giờ là những thông tin mà mọi người cần biết. Đó chính là giờ bán thì coi như là 3 chi nhánh. Cháo lòng miền Tây này có tất cả là 3 chi nhánh, 2 quận 7 và 1 quận 4. Và đều bán 24/24, cho nên mọi người đi giờ nào mọi người cũng có thể ăn được. Đó là cái điều đầu tiên. Và bán qua app thì ở đây mình thấy là hiện nay ở cái chỗ 125 Lê Văn Lương này á, thì buổi sáng đa phần là app mua tới và mang về. Chỗ ngồi thì chúng ta chỉ có 2 bàn phía trước như vậy thôi. Nếu mọi người không ngại thì mọi người vẫn có thể ngồi. Đó, PayMe, ShopeeFood, GoFood. Đây là menu của cháo lòng miền Tây. 3 cái chi nhánh dưới đây nè. Có một cái chi nhánh là ở quận 4, 400 Đàn Nhân Bơ. Một chi nhánh thứ ba là cũng Lê Văn Lương luôn mà 425, tức là tốt ở trên nữa. Giá là một tô cháo lòng bình thường là 25.000, thập cẩm là 35.000. Đấy. Nhưng mà để mình hỏi kỹ hơn thì nó sẽ như thế nào ha. Mình cũng chưa biết ăn như thế nào nữa. Có mắt heo, ở đây có mắt heo, nóc họng, ốc heo hấp hành gừng nữa. Câu. Ok cả nhà ơi, nói chung giờ một người ở ngoài, một người ở trong. Thì tất cả các nguyên liệu đã được sắp xếp lên trên cái tủ rồi nè, rất là ngay ngắn. Từ gan, lá mía,
cuốn họng, bao tử, phèo non, tim, lưỡi. Rồi tới đây mình thuộc hơn nữa. Ở đây nhờ em miêu tả tiếp cái bên lưỡi là gì em? Dạ mắt á. Là mắt đó cả nhà. Mà giờ nó chín rồi nhìn không có ra. Rồi. Dạ nóc họng. Nóc họng, cái trắng trắng đấy cả nhà. Kế đến là thịt bắp á anh. Cái gì? Thịt nạc lưỡi. À, thịt nạc lưỡi. Cái đó là cái má heo đúng không? Dạ đúng rồi. Đó, rồi cái giò trường. Giò sụng hả? Đó. Rồi cái bề mặt ở trên đó là em đang cắt để bán mang đi với cả nhà. Cứ khách tới thì là lấy những cái nguyên liệu ở trên bóc ra. Cái đang cắt là lưỡi. Cái cháo lòng 25.000 là mình sẽ có gì em? Dạ có gan, có miết, dồi với lại cuốn họng, thịt, bèo anh. Là 25.000. Vậy chắc là mình sẽ gọi một cái tô 25.000 và một cái dĩa lòng thập cẩm. Rồi đó là tô cháo 25.000 nha cả nhà ơi. Cháo lòng 25.000. Mọi thứ một chút. Cháo lòng thập cẩm 35.000 thì nó cũng nó có thêm lưỡi bao tử thêm thêm lưỡi bao tử. Cái này là không có lưỡi đúng không? lưỡi bao tử tim anh. Rồi em cứ làm tiếp. Giờ là múc cháo hả? Múc cháo đây. Giá và đồ ăn sẽ được trụng qua nước nóng lên một lần lại. Gạo nó nở bung ra. Huyết 25.000. Gừng, tỏi phi, tiêu. Đó. Thì cái dĩa lòng có 3 giá. Đó là 40, 70 và 100.000. Thì Phú lấy cái giá giữa vừa 70.000. Như là có đầy đủ hết luôn đúng không em? Phèo non. Được 1 giây ha. Thịt bắp. Này có củ hành nữa. Này nãy là có cái nóc cái nóc họng chưa em? Dạ nóc họng bán riêng 15.000 một cặp. Đúng rồi, nóc họng là 15.000 và mắt heo là 15.000 cặp. Ra dĩa nè. Đó. 70.000. Lỡ là lấy anh cặp nóc họng nha. Là 85.000 đúng không bạn? Tại thấy đó là lạ chưa ăn bao giờ. Rồi. Thêm cái nóc họng. Rồi để sao? Đây, Phú đã ngựa gọi thêm một cặp nóc họng. 85.000 cho dĩa này. 85.000 dĩa này. Ok. Này để ăn nhậu, cái này mình cứ ăn. Đó, không gian buổi sáng thì chúng ta sẽ ngồi về thôi. Thì cái đường này xe chạy cũng nhiều thì mọi người cứ mua mang về, mình thấy là nó cũng ok hơn. Còn ai không gấp thì mình cứ ăn tại chỗ nha. Ở đây phía trước là có chanh, ớt và đặc biệt ở đây thì có cái nước mắm sả. Bây giờ mình sẽ làm chén nước chấm sả. Chén nước được không? Bậy. Múc rồi. Đây.
Rồi, tụi mình xin mời cả nhà, cô chú, anh chị và tất cả các bạn chúng ta cùng thưởng thức cháo lòng miền Tây. Nếm cái nước chứ nha. Nói chung là cái vị nó vừa, nó cũng không có quá ngọt hay là mặn nữa nha. Và ăn chúng ta sẽ cảm nhận được có một chút nó cháy cháy á, của cái gạo nó rang á nha, ăn nó thơm thơm. Đây, cháo lòng là phải có bánh quẩy, 3.000. Phải có ba tê. Gì vậy má? Bánh quẩy này tôi thấy ăn được thôi, cũng không có rất giàu nhiều, nhưng mà cái bột của bánh quẩy nè nó có chua chua một tí. Dồi. Thơm, mềm, này như là dù không có sụn nhiều, ăn nó thiên về mỡ béo béo. Đây, phèo. Rồi non, không có đắng. Đây, cuốn họng nè cả nhà. Rồi, nhìn nó dài rồi, cắt ra ăn vô nó mỏng nhính nè, nhưng mà nó giòn, có sụn thôi nha. Rồi, để cháo đậm đà thêm thì Phú lùa một muỗng nước mắm với xả mình bỏ vô đây thêm nha, để cháo nó đậm đà thêm. Đó. Hạt gạo nó nở, ăn mình cảm nhận được Đậm đà hơn chứ. gạo nở bung cũng quyết nè. Vớt. Rồi, cái gì để nãy giờ có quá nhiều thứ. Gan lá mía thì nó giống nhau, không còn ăn nữa nha. Giờ cái gì làm sao đây? Dứt rồi bạn. Có gì mình chưa ăn là mình dứt rồi. Này ai là bợm nhậu thì ăn thôi ha. Là ba là cái dĩa này là ok quá luôn. Gắp củ hành với cái này là cái gì nè? Lưỡi. Cắt ra rồi không phân biệt được cái gì với cái gì hết. Nói chung là những cái nguyên liệu như cả nhà thấy á đã được làm sạch kỹ, ăn chúng ta cảm thấy không có bị cái vị nó lợn cợn ở trong miệng, làm sạch. Đó. Đây là cái thịt bắp gì nè, để mình ăn. Cho hai cháo ăn luôn. Rồi bây giờ mình ăn cái nóc họng nha, lạ quá cả nhà, chưa ăn bao giờ cả cuộc đời mình. 33 rưỡi. Đây nhìn nó không có giống cái gì nữa ta. Nãy mình nhìn tưởng giống cái phần con cua á, cua mà cái phần ở dưới lúc mình bẻ ra cái phần này, cái yếm á, nhìn nó giống không biết nó làm sao, nó có giống sụn gì không. Ráo quá. Nó giòn, nó có một chút dạng như là có mỡ vậy á, rồi sao ta, nghe nó có cái độ đàn hồi, mình không biết miêu tả nó như thế nào. Ăn nó giống như ăn mực vậy á, ăn mực vậy cả nhà, lạ. Phần cuối nha, hốt phần cuối nha cả nhà, phèo rồi. Đó, vậy được rồi. Nước mắm lên nha. Đó, chúng ta cả nhà hốt miếng cuối.
Xong rồi cả nhà ơi, lần đầu mà ăn cháo mà no như vậy. Mà bây giờ là mắt nó díp rồi. Tại vì quay từ 4 giờ. Đáng lý là mình tính là quay tới 8 giờ là phải đi vòng về, rồi chiều lên quay lại ăn. Nhưng mà thôi là quay luôn. Tại vì buổi sáng á, lúc đầu nghe là mình hỏi là không có chỗ ăn lại, nhưng mà thấy ok là có, ngồi thôi, về ngồi gì cũng được, cho nên là quay ăn luôn. Chiều thì sẽ có bàn để ngồi ở ngoài vỉa hè nữa cho mọi người ngồi. Rồi thì nói chung là Phú không có chuyên chia ăn món cháo lòng lắm. Thì nãy giờ mình cũng chia sẻ những cái nhận định cá nhân của Phú thôi. Thì Phú thấy là cháo này ăn được, ăn nó rang, ăn nó có mùi thơm và cái gạo nó bung nở. Rồi thứ hai nữa là nói chung là các nguyên liệu chế biến thì được làm kỹ và sạch, ăn không có bị mùi hay là lợn cợn những cái vị trong. Đó là những trải nghiệm mà Phú đã trải nghiệm. Ai đã từng ăn cháo lòng miền Tây ở đây thì hãy để bình luận phía dưới để mọi người có thể tham khảo kỹ hơn nha. Cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp. Ai nhậu thì mua đồ mò về nhậu nha cả nhà ơi.